Món best seller của quán là món gì ha? Là bánh cuốn trứng ạ. Bánh cuốn trứng. Bây giờ ở đây là khách đa phần tới là ăn bánh cuốn trứng nha cả nhà. Xin thấy là bánh cuốn trứng ở đây là giá 33.000 đúng không? Đúng rồi ạ. Đó, là bánh cuốn trứng đang đổ luôn nè cả nhà. Đây. Nhìn rất là mỏng luôn nha. Đó, làm lia lịa luôn. Cắt ra đều tay luôn nha cả nhà. Một ngày mình đổ bao nhiêu bột mình đâu có biết luôn hả bạn? Dạ biết ạ. Thùng này là bột 25 lít. Nhà Trinh sẽ trộn cho nhà. Rưới một xíu nước mắm ra. Đây, cái dĩa này 33.000 phát cũng nhiều nha. Có thể là... Hi, xin chào cả nhà, lại là Trinh đây. Rất vui được gặp lại cả nhà trong kênh Trinh Vlog. Hiện tại là Trinh đang ở địa chỉ là 230 Nguyễn Thái Sơn, quận Gò Vấp nha. Phía sau Trinh đây là một cái tủ bán bánh ướt, bánh cuốn, nhưng rất là đông luôn nha cả nhà ơi. Bây giờ Trinh sẽ vào bên trong để trò chuyện với lại bạn chủ quán. Bạn chủ quán rất là trẻ luôn á. Nãy Trinh tới Trinh xin quay á, bạn rất là trẻ luôn nha cả nhà. Nghe nói là khởi nghiệp từ sớm luôn nha. Đó, mà khách nè cả nhà thấy không? Full bàn luôn. Cho nên là bây giờ Trinh sẽ vào bên trong nha. Cái quán này á thì Trinh thấy cái địa chỉ là 230 Nguyễn Thái Sơn nha. Giống như là một cái cửa hàng của công ty nào đó. Ban ngày thì người ta bán nhưng mà ban đêm người ta đóng cửa thì có liền để mà mình bán bánh cuốn buổi tối nha. Đơn giản lắm cả nhà, chỉ là một cái tủ coi như là để chả rồi tất cả các kiểu ha. Còn cái bên là có một cái nồi đó để mà tráng bánh cuốn, bánh ướt ha. Rồi xung quanh đây nè có để cho Trinh thấy chắc cũng khoảng 10 cái bàn nhựa đó để sắp đều hết luôn, coi như là 1 phút và 1 trứng nhẹ ở ngoài này em. 3 căn mặt bằng là để cho khách ngồi, nhưng mà Trinh thấy là cái đấy full á, full bàn. Và hôm nay lại là ngày cuối tuần nữa đó cả nhà, cho nên là cái sau trứng nhẹ rất là đông khách luôn nha. Rồi tiếp tục em đọc đi. Coi như là bạn nam là đứng là coi như ngồi đổ bánh chính luôn, còn 2 bạn nữ hình như trong đây là có bà xã của bạn luôn á, là đứng phụ để cắt để giao cho khách cắt chả nè. Còn một bạn nam nữa là coi như là bưng bánh cho khách nha. Đó, nhìn cái tủ chả của bạn nha, rất là hấp dẫn luôn nha. Dạ rồi. Hôm nay cho bạn số 3 trứng công tôm của chị luôn nè. Trong ăn 2 hộp thì làm trứng công tôm của chị luôn, vô làm 1 hộp của bạn 3. thưa em cắt bánh tôm cắt bên đây anh chị này ăn. Ở đây là mình bán từ mấy giờ tới mấy giờ bạn ơi? Dạ em bán từ 6 giờ sáng cho tới 2 giờ đêm ạ. Bán từ 6 giờ sáng đến 2 giờ sáng. Dạ. Coi như hết cả ngày luôn rồi cả nhà. Ở đây có để bảng luôn nè ha, từ 6 giờ sáng đến 2 giờ sáng. Bánh cuốn Triệu Hổ nha, cái tên ấn tượng quá ta. Dạ. Là tên chủ quán luôn đúng không? Là tên bạn đúng không? Dạ vâng ạ. Nhìn bạn còn trẻ quá, không biết có thể cho mình biết tuổi được không ạ? Dạ, em năm nay 28 tuổi ạ. 28 tuổi. Mình bán bánh cuốn lâu chưa? Em bán được hơn 10 năm rồi ạ. Hơn 10 năm với nghề bánh cuốn nha cả nhà. Bạn Hổ mới có 28 tuổi thôi á. Coi như là bạn chắc là quê ở miền ngoài. Dạ, quê em ở Ninh Bình ạ. Ở Ninh Bình. Dạ. Bạn ở Ninh Bình nhưng mà bạn vô Sài Gòn là từ năm nào? Từ năm 2014. 2014 là vô là bạn làm luôn nghề bánh cuốn luôn. Đi làm thuê 1 năm ạ. Đi làm 1 năm nha, nhưng là sau đó bén duyên qua nghề bánh cuốn nha cả nhà. Là coi như bán từ đó tới bây giờ luôn. 10 năm rồi nha. Đó, chả nhìn ngon quá à. Bạn đó chắc là vợ đúng không? Dạ vâng ạ. Xã. Dạ vâng ạ. Ok, cái đĩa sau là gì đấy em? Bạn này là bánh cuốn trứng của chị nha. Phí trả sau tương đối hoàn tiền 50%, tối đa 10.000 mỗi giao dịch trong tháng 6. Giờ làm trứng phun nữa. Dạ. Ở ngoài đường là trứng không tôm. Ủa rồi mình ngồi mình đổ bánh vậy có ai thay ca cho mình không? Là em ngồi từ 5 giờ chiều cho tới 2 giờ sáng nè.
Ở đây ạ, là chỉ có mình em thôi ạ. À, rồi buổi sáng thì ai Buổi sáng thì có bạn nữ ngồi ạ. À, bạn nữ. Dạ. Làm liên tục cái tay quen ha. Dạ. Món best seller của quán là món gì ha? Là bánh cuốn trứng ạ. Bánh cuốn trứng. Bây giờ ở đây là khách đa phần tới là ăn bánh cuốn trứng nha cả nhà. Xin thấy là bánh cuốn trứng ở đây là giá 33.000 đúng không? Đúng rồi ạ. Đó, là bánh cuốn trứng đang đổ luôn nè cả nhà. Ở đây có một cái coi như cái mâm nhựa để mà mình lấy bánh cuốn ra mình bỏ cho trong đó luôn. Tiện ha. Đây. Nhìn rất là mỏng luôn nha. Đó, làm lia lịa luôn. Cắt ra đều tay luôn nha cả nhà. Ở đây á, là khách không những là ăn tại chỗ nhưng mà khách mua về cũng khá là nhiều nha. Trên thấy nãy giờ là khách đến và đi mang về nhiều nha. Đó. Hai trứng làm sao nha em nhỉ? Cái không giá không em. Dễ nha. Mình bán từ sớm như vậy rồi cái khoảng thời gian đâu để mình chuẩn bị cái nguyên liệu ha? Là có một khu vực chế biến đồ ăn riêng là do cũng có người làm nữa. Dạ. Mình nghe đồn ở đây là chả tự làm ở nhà luôn đúng không? Vâng. Có phải đó là nét đặc trưng của quán cho nên khách quay lại nhiều không ta? Ý là chị Ý là có phải cái đó là nét đặc trưng của quán cho nên là khách quay lại nhiều không? Hay là do bạn đổ bánh cuốn ngon? Cái này là em cũng không có rõ nữa, cũng là được sự yêu thương của khách hàng. Không biết là gì. Dạ. Em cũng không có cái gì để còn đặc trưng lắm đâu ạ. Dạ. Ở đây là Trinh thấy là bánh cuốn là chính nha cả nhà, không thấy bánh ướt nha. Thường có bánh ướt nhưng mà nó ít có người gọi á, cho nên là đa phần là Trinh thấy bánh cuốn trứng là nhiều. Cái bánh cuốn trứng ở đây ngon, cho nên là nhìn cũng khá là hấp dẫn, một phần vậy cũng khá là nhiều ha. Mà Trinh thấy ở đây một phần đó là cái cục chả nó rất là dày nha. Đó, rồi đập trứng bạn làm liên tục luôn cái tay. Giá không em? Nè. Cái tường với con cây nha. Ok. Hai trứng xong là ra bàn này. Rồi tiếp tục em đọc ở bên ngoài đi. Ở đây là ở nhà mình làm mấy loại chả nha. Nhà mình có gì mình có thể giới thiệu gì mình sơ qua được không? Bên mình là có chả chiên, chả lụa, chả quế, nem và chả giò, bánh tôm ạ. Tất cả những cái đó mình đều làm ở nhà hết hả? Có nem là mình không có làm được thôi ạ, còn toàn bộ là do mình tự làm hết. Coi như cái nem này là không có làm nha cả nhà, cái nem đỏ đỏ là không làm, còn lại là ở nhà làm hết, tất cả nguyên liệu là các bạn tự làm hết nha. Nãy giờ Trinh thấy là coi như là đông khách. Mà miếng chả đây Trinh thấy to ghê luôn ha. Và cắt do nhà làm cho nên là không tiếc không cắt nhiều miếng to. Vâng. Chỗ khác thì nó hơi mỏng có một xíu. Dạ. Anh Hổ là một hộp con cây cho một hộp cuốn cho anh này nè. Rồi. Nói chung là Giang order đọc coi như là cứ ngồi đổ suốt luôn. Thời điểm nào là không đông khách nhất? Dạ, khoảng khung giờ từ 9 giờ cho tới 11 giờ đêm ạ. Là đông khách nhất. Vâng. Giờ này cũng chưa gọi là đông lắm nha cả nhà. Dù Trinh thấy là cũng bàn cũng ấy rồi nhưng mà giờ này là chưa đông lắm. Tầm 9 giờ 11 giờ. Giờ đó là khách đi chơi về ăn hay là dạng khách xe taxi rồi các kiểu? Các bạn đi làm ở nhà hàng về các bạn ghé qua đông với các bạn đi đá bóng về á. Thịt cay không thô hả? Thô không cay. Lấy thịt chiên không cay.
nhờ. Rau, trứng cua con rau. Cái này thường không cay. Không cay đúng không? Một cua xong tới một trứng cua không rau nha nó. Cái này thì sau cái trứng cũng không rau nhanh hả? Cái này nhà xong mình đem ra đây mình mới cắt hả bạn chứ không có cắt trước được hả? Đây, trứng làm sao đây? À, bị héo đầu hả bạn? Không rau. Rồi. Không rau. Rồi em đã Tới một tấm pin nhiều ban một. Nhưng mà hồi xưa giờ thì nhà có phải cái này là gia truyền hay không Cái mà đó là sâu của vô tụi là biết được cái công thức làm cũng hay nè. Cũng có một hỏi á là giờ ảnh hồi một cái gì bánh là nhiều. có đi học việc với lại chị ấy á rồi hỏi rồi làm theo một cái 43 một cái bắt đầu là ảnh về khu vực này ảnh mở quán rồi ảnh theo cái khẩu vị ở đây á rồi ảnh từ từ chế biến riêng cho em đây thôi nói cà lâm á nha. biết là người ta Cái gì vậy ơi? một nhiều bánh và một nhiều bánh phun. Chỉ này thôi. vâng ạ Một nhiều bánh một nhiều bánh phun. Nhưng mà ở ngoài quê thì có ai mà bán cái bánh cuốn này không hay là chỉ là hai vợ chồng vô đây xong rồi cái thấy cái nghề này bán riêng rồi mình làm luôn? dạ thấy cái người này bán Ban đầu em mà cái đấy là cái phun nha. phù hợp á cái À. là làm theo thôi Phun, phun, thường phun, á. thường phun. Đây là bà xã của bạn Triệu Hổ nha. Cái tên quán tên là Triệu Hổ. Rất là xinh gái luôn nha cả nhà. Là phụ cả hai vợ chồng. Em ơi em đọc tiếp theo đi. Giống nhau. Giữa khu khê á cả nhà. Rồi tới hai khu tấp Hai bạn còn trẻ. Ăn đây luôn này ạ. Tuổi mới 8 tuổi thôi. Cho nên là hai bạn nhìn rất là trẻ nha. Là coi như là chảo Huế, chả kia là đều tự làm hết ở Đúng nhà rồi. luôn. vâng ạ chỉ có như là mấy đồ là lấy hàng ở ngoài nhà cửa hàng thôi còn lại là phải tự làm ở nhà hết. Rồi cái phần bột thì mình có phải tự ấy lựa chọn gạo mình xay đâu không bạn? Đúng rồi mình có máy móc đầy đủ á ở nhà mình Đầy đủ hết luôn. Nhưng mà mình làm ở nhà gì thì mình có tiết kiệm được thêm khoản nào không? Tại mình thấy khách giống như miếng chả cũng to, lấy phần cho khách cũng nhiều á. dạ, Đó mà mình nhờ cái công đó để mình bán cho khách rẻ hơn không bạn? cái đây là mình tự làm hết á mình Dạ. thuê người á nên mình lấy cái công đó mình làm cho nó nhiều nên khách sẽ thoải mái. Có khách cũ quay lại nhiều không? Tại vì tôi thấy là bán tới mười mấy năm nghĩ chắc khách cũ quay lại nhiều ha. Có nhiều khách ở Bình Dương quận 12 Hóc Môn rồi Hay rồi. khi họ mà lên không được là họ sẽ đặt app. Đặt app luôn hả? Dạ em có bán trên 4 app. Có bán trên 4 app luôn nha cả nhà. Em đọc cái này. Có một phần nè cả nhà đầy đủ nha. Có chả giò nè. Cái này bánh bột chiên đúng không? Bánh tôm chiên. Có tôm luôn nè nha. Chỗ khác là Trinh ăn cái này là không có thấy con tôm đâu, bột thôi. Ở đây có tôm chiên nha, rồi có chả nè, rồi nem, rồi các kiểu. Có khách nước ngoài ghé vô không ha? Đâu nè mấy Thư ơi. Có hả? Em thấy là khách Trung Quốc với lại khách Ấn Độ là họ ghé nhiều nhất. Chắc họ wow phải không? Họ thấy bánh cuốn Việt Nam ngon quá. Có lần họ ở khách sạn gần đây 7 ngày mà họ ăn hết 7 ngày và Rồi. thấy em chưa có bán sáng. Thế rồi họ ăn mà họ Trứng nhẹ rồi. 7 phần, 8 phần thì đó mang về. Anh ơi. Anh, Sao không có đúng không? trứng nhẹ là sao nữa đây? Có cấp đông được hay không? Nhưng mà cái bánh trứng nhẹ cuốn là thì sao? mình đâu có để lâu được. Dạ đúng rồi, đâu biết làm cái đó. Ok. Mua rồi chứ không biết không, cái này mình cứ gói bán thôi. Nhưng mà ví dụ nha, trường hợp mình mua đi, mình cấp đông đi rồi mình để vô trong cái gì đó rồi mình rửa tủ lạnh được không? Hay một bữa Trứng nhẹ mà. qua đêm thôi nhưng không có thể để theo. Chả thì mình để được đúng không? Còn riêng cái bánh cuốn thì nó hơi khó. Hai bạn có em bé gì chưa? Có con trai được 4 tuổi ạ. 4 tuổi hả? Rồi hai người đi làm vậy rồi ai trông bé? Dạ, ông bà chăm bé giùm. Ở gần đây không bạn? Dạ. Là tối coi như bạn ra bạn phụ ông xã. Đúng rồi. Hai vợ chồng thay phiên nhau làm thôi. Rồi bạn có ngồi đổ bánh không? Dạ có em bán vào buổi sáng á, em bán ở gần đây cách đây 30 mét. Là gần đây nữa. Dạ đúng rồi. Đi lên đây 30 mét là buổi sáng em bán cho đến 6 giờ. Còn, Bán từ 6 giờ sáng tới 6 giờ chiều. Là coi như sáng là bà xã của Hỏi Thanh.
Đang buổi sáng nha cả nhà, mà cách đây 30 Ở mét. ngoài đường là Rồi một ở cuốn đây- vuông đúng ở không? đây ông xã vẫn bán mà đúng không? Vẫn bán bình thường buổi sáng luôn. Buổi bán buổi chiều thôi đó. Đi nhà thấy không? Họ lúc cua nhìn rất là ngon. À, ok. Cho thêm đĩa lên đây nha. Tất cả đây rất là vệ sinh nha. Tôi thấy là đa phần là các bạn đều đeo bao tay hết. Dù khách đông mà khách không đông chị luôn vẫn đeo hai cái bao tay và làm rất là sạch sẽ nha cả nhà. Nhưng mà Trinh hấp dẫn ở đây là cái tủ chả, tại vì do chả bạn làm nhà cho bạn để nguyên cái miếng này nè. Còn những ở chỗ khác không có được nguyên miếng đâu. Trinh thấy là đa phần cắt nhỏ nhỏ ra sẵn hết. Ở này nguyên cái miếng luôn, nhìn hấp ra giỡn quá à. Nhưng mà ở chỗ khác Trinh cũng không thấy có chả giò luôn, mình chỉ tính có nghe là còn bánh nhiều, còn giòn, nhiều. cái bột chiên giòn lên. Ở đây lại Cái có sau là bánh trứng tôm khuôn đấy và em. có luôn cả chả giò. một cái Hả? nhiều bánh, một cái trứng Nghĩ là một phần Nhiều là bánh luôn. chắc một lát là Này nhiều Trinh sẽ bánh ăn thử đi là Trinh Này cảm trứng nhận khuôn. nha. Chứ bây giờ chưa ăn cũng không dám nói là ngon không ngon. Nếu mình nói ngon thì mình nói hơi gọi là xạo, nhưng mà mình nói Có không khách ngon nên cũng nha, không được, nên tại nha. vì khách rất đông mà sao mình nói không ngon được đúng không? Ừ. Đó, bây giờ bắt đầu vô nước mắm nữa nè. Bạn làm vô nước mắm. Cái này mình cũng phải đông trước đúng không? Nước mắm mình thắng ở nhà ha. Mình đâu có khoảng một ngày mình làm bao nhiêu bột không ta? Mình có khoảng được không? Hai cái đó vô chừng. Giống như ngày cuối tuần thì nó sẽ nhiều hơn không? Ngày cuối tuần là nó đông hơn thì mình làm Em bột đọc. nhiều hơn đúng không? Nhưng mà cái bột ví dụ như nó không hết thì mình có Đầy để đủ là luôn qua em, ngày mà hôm số sau hai. không bạn? Dạ không. Không được luôn. Dạ, anh chủ anh sẽ tự ốm được, ví dụ như là đến cái Ở đây là cho chị đây. Bột là coi như là bạn làm ngày nào là bán hết ngày đó. Ví dụ như là ốm thấy là hết rồi là cũng sẽ báo với khách là sắp hết bánh, chứ không có để Rồi. dư ra, để khách ăn cái phần bột nó được chất lượng. Đó. Hai thường có một cái không nem. Xong rồi tới hai phần thường, một phần full. Ăn ở đây hết rồi em. Đây hết rồi ra là phần 28. Rồi. Từ nay em đang điều chỉnh khách ở ngoài đường nhá, cứ bảo khách mọi người dừng ở phía dưới đi là mình dắt lên. Đó. Bây giờ là một hồi bên đây đi về thôi. Rồi, rồi ok em. Ok. Đường nha ấy. Em nhờ bên đông tay một cái bàn. Chả quế bánh tôm chứ không phải chả quế không. Dạ. Cho một bánh nướng, một bánh cuốn mà không lấy rau, không lấy đi ha. Một cuốn không rau có giá mình. Không rau giá của mình. Dạ rồi. Mắm cay. Dạ rồi. Chú lấy ghế ngồi chờ con một lát nha. Hai vợ chồng làm liên tục ha. Bánh bột cũng chiên sẵn ở nhà luôn là bánh tôm ha. Giờ lấy ra để sẵn. Giá mới lấy ra luôn. Ủa mình làm trong tuần mình làm full luôn ha, đâu có ngày nghỉ nữa. Dạ, là cũng Quá mới nghĩ. cũng hay nghỉ lắm á, tầm Cũng một hay tháng nghỉ nha. Nghỉ được mấy bữa? Nghỉ một bữa ạ. Một bữa thôi. Dạ. Rồi lễ Tết thì sao? Tết là cũng nghỉ. Làm hết luôn. Vâng, những ngày Cứ gọi mình cho mình là hai bánh cuốn. rồi thấy ngồi làm mướt mồ hôi luôn á. Quen rồi đúng không? dạ vâng ạ. Một ngày mình đổ bao nhiêu bột mình đâu có biết được hả bạn? Dạ biết ạ. Khoảng tầm nhắm bao nhiêu không? Nếu mà tính theo cái thùng thì khoảng một ngày khoảng 8 thùng ạ. 8 thùng. Vâng. Thùng đó là khoảng 5-10 lít gì không ta? Nhiều. Thùng này là thùng Này là một 25 lít. 25 hay là 30. Coi như là mình pha sẵn ở nhà rồi mình chỉ đem ra đây thôi. Không vâng, ở nhà là bọn em đã chuẩn bị sẵn hết rồi. Cho đỡ mất công đúng không? Chứ ra đây mà ngồi pha nữa là khách chạy hết luôn. Dạ. Chạy không kịp. Không, tại cái này là mình sản xuất đó, nên mình phải làm trước.
Tự mình làm hết ạ. Mình thấy nãy giờ á, thấy cái bột rất là dẻo luôn, chắc cũng phải là có cái bí quyết gì đó chứ thấy nhiều chỗ vẫn bị gọi là bở bở. Dạ có. Còn kẹt cái bàn còn kẹt bên đây nữa. Nhân mình cứ đến đâu em hỏi khách ăn cái gì để đó cho anh nhé. Đấy. 2 thưởng 1 full. Bạn này là bà con trong nhà hay là sao? Nhìn Các bạn là sinh viên. sinh Dạ. viên. Toàn bộ là các bạn là sinh viên trẻ. Coi như là hai vợ chồng đứng là bán chính đúng không? Dạ vâng ạ. Nó làm liên tục không? Cái nhân bên trong nó có cái gì ha? Dạ có củ sắn, thịt và nấm mèo ạ. Nấm mèo. Dạ. Có củ sắn, thịt, nấm mèo nha. Cái lớp bột rất là mỏng thôi nhưng mà cái phần nhân bên trong nhìn có vẻ rất là nhiều nha cả nhà. Đó. Bánh bột một bột. Là không thương bác Bột về. to. Coi như là nãy giờ Trinh vô cũng nửa tiếng rồi, Trinh thấy bạn cứ đổ liên tục luôn nha. Khách ra vô liên tục rồi khách mua về nữa nha tụi quý anh chị. Này đi. Hai ăn gì? Hai. Bây giờ Trinh sẽ kêu một phần để Trinh ăn kêu thử nha. Làm cho mình một phần đầy đủ. Dạ. Anh chị dùng ở đây chứ? Ăn ở đây để chắc tại đây. Bài số 2 giữa số 2 giữa hai trứng rồi. Ok ok. Đây là cái phần bánh cuốn đầy đủ nha cả nhà, full topping đây. Sẽ có bánh tôm nè, nem chua, chả Huế, nói chung là có 3 loại chả và có chả giò nữa nha. Rồi giá, rau Huế và một ít hành phi. Đây. Cái bánh này nhìn có vẻ rất là ngon nha, tại bên trong Trinh thấy có đậu xanh nè, cơm nữa nha, cơm nhìn thấy ăn nha. Ở đây có nước mắm để sẵn nha cả nhà. Bây giờ Trinh sẽ cho nước mắm ra. Ớt này chắc là tự xay ở nhà luôn á, cảm giác giống như là cái ớt này á lỡ tự xay ở nhà luôn nè, chứ không phải ớt mà giống như kiểu người ta xay ở ngoài chợ bán á, không nè, cái miếng cái ớt nó còn to luôn, nghĩ chắc sẽ cay lắm. Ớt này là tự mấy bạn xay ở nhà luôn nè, cảm giác cái vỏ ớt nó còn to luôn nè, không cảm giác nó bị cay cho nên Trinh sẽ lấy ít ớt thôi nha. Giờ Trinh sẽ chan cái nước mắm vô. Thôi đầu tiên là Trinh sẽ ăn cái bánh tôm này đi, nhìn nó rất là hấp dẫn. Wow, nguyên con tôm luôn nè, không đấy, nguyên con tôm. Ủa cho chị thêm á hả? Chị cảm ơn nha, khuyến mãi cho một chén hành phi nữa nè. Nội thơm quá chừng luôn, chắc là cái này là hành phi tự phi ở nhà. Đây, để Trinh sẽ ăn cái phần bánh tôm này trước, ăn không trước nha. Rất giòn luôn, ít bột nhưng rất giòn nha. Nó bánh tôm ngon nha. Bùi bùi đậu xanh, tôm rất giòn nhưng mà nó không có quá nhiều dầu ở nhà, giống như kiểu là mình ăn mình cảm giác nó không có bị nhiều dầu. Ngon quá. Nghe ông anh mình giới thiệu, hôm nay mình qua mình ăn thử mà thật sự nó ngon nha cả nhà. Chấm một xíu cho nó đậm đà. Không ngon tới miếng cuối cùng thì sự nó giòn mà nó bùi lắm luôn, cái bột nó ít bột thôi, nhưng mà cái đậu xanh á, đậu xanh này là đậu xanh còn nguyên hạt luôn nè, đậu xanh còn vỏ, ăn rất là bùi nha.
ăn trước những cái nguyên liệu nhà tự làm. Một xíu nữa Trinh sẽ ăn tới những phần tiếp theo nha. Cái này chả cũng tự làm luôn. Ngon nha. Cả nhà thấy cục chả không? Rất là dày luôn á, ý là cái miếng nó dày á. Chỗ khác á thường ở Trinh ăn không được dày vào đâu, nó chỉ được 2/3 của cái miếng chả này thôi, nhưng mà còn cái chỗ này em cảm giác nó rất là dày cái miếng chả nha. Và cái miếng chả ăn nó không quá nhiều bột, nó dẻo và nó chắc á. Rất đậm vị nha. Rất đậm vị luôn. Ngon. Này là chả quế đúng không ta? Nè coi nhìn cái miếng chả đúng là hấp dẫn luôn á. Nãy giờ Trinh ngồi đây Trinh mới phát hiện ra là hầu như chỗ nào cũng cho thêm một chén hành phi á cả nhà, để ăn kèm á, giống như kiểu ai thích hành phi là ăn kèm. Rồi cái này đi cháu của Trinh nó thích ăn món này lắm luôn á. Cái này mà đi có nó là chắc nó thích lắm luôn á. Cái này hành phi tự làm. Giòn tan trong miệng rất thơm. Ngon. Rồi. Bây giờ Trinh sẽ chan cái phần nước mắm vô đi để ăn đi. Nãy giờ mình thưởng thức ở ngoài những cái phần chả thì Trinh thấy là nó chất lượng đó. Giờ Trinh sẽ trộn vô nhà. Rưới một xíu nước mắm ra. Đây, cái dĩa này 33.000 thấy cũng nhiều đó nha. Có thể là Trinh ăn không hết á. Tại do hồi nãy Trinh cũng có đi ăn một món trước khi tới đây rồi, cho nên là Trinh thấy nó hơi nhiều so với Trinh. Nhưng mà cả nhà ăn khỏe thì một phần vậy thì no nha. Giá cũng nhiều. Bánh cuốn thì thấy nó cũng nhiều á nha. Ồ, cái bột nó dẻo ra luôn nè. Hồi nãy bạn nói trong là có nhân củ sắn nè, thịt bằm với lại là nấm mèo ha. Đó, giờ Trinh sẽ ăn thử. Chấm vô đi, chắc nó chưa có thấm đâu. Ngon. Bột rất là dẻo luôn, dẻo lắm luôn. Còn cái nhân bên trong nó vừa vị lắm nha, nó tan, cảm giác giống như nó tan chảy trong miệng luôn. Chỉ có cái lợn cợn lại là do cái nấm thôi, còn cái thịt đó nó hòa quyện với củ sắn, mình ăn mình không cảm nhận được có củ sắn luôn. Nhưng mà bạn nói là có củ sắn, giống như củ sắn mà bạn mài rất là nhuyễn luôn nha. Nhưng mà ngon nha cả nhà. Hồi trước giờ Trinh cũng hay đi ăn bánh cuốn ở nhiều nơi rồi, nhưng mà Trinh thấy là cái chỗ này đúng thật ngon nha cả nhà. Nhất là cái bột nó ăn rất là đặc biệt nha. Còn cái nhân ở bên trong này đậm vị lắm. Dẻo cực kỳ luôn á, cái bột á. Hồi nãy phải tiêu thử bánh cuốn trứng, chắc nó sẽ đặc biệt hơn. Tại vì nãy giờ thấy nhiều anh chị đến đây ăn cái phần bánh cuốn trứng nhiều. Mà cái nhân nó hay lắm nha. Nói là có củ sắn nhưng mà trên ăn Trinh không cảm nhận được là có củ sắn ở trong. Nhưng mà thịt thì rất nhiều và nấm mèo cũng rất là ngon nhưng mà không có nè, củ sắn rất là nhuyễn luôn nè cả nhà thấy không, nhuyễn rất là thay nhuyễn ngon nè. Đây. Bánh quế này là bánh đậu xanh nãy luôn nè, ăn thử cái chả quế này, thơm á. Bây giờ Trinh sẽ cho thêm nhiều nước mắm cho một xíu. Cái món này phải có nước mắm nhiều cho nó mới đậm vị. Nhưng mà ớt ở nhà tự xay á, cái miếng ớt nó rất là to và cay nha cả nhà. Nó không có giống ớt mà mình mua ngoài chợ người ta xay sẵn đâu. Nhìn là biết liền, ớt này là ở nhà mấy bạn tự làm. Cay quá, cay nha cả nhà. Ai ăn cay yếu thì đừng có cho nhiều ớt. Ngon. Nãy giờ ăn mà Trinh quên mời cả nhà ăn với Trinh luôn á. Tại nó ngon quá cái Trinh quên mất tiêu. Cả nhà thông cảm với Trinh nha. Ngon tuyệt vời. 33.000 phần. Giá chưa tính tới, rất là giòn nè. Trinh sẽ cho thêm hành phi vô. Cái hành phi này bạn tự làm ở nhà nè, rất là giòn và thơm nha. Dù để bên ngoài rất lâu nhưng mà vẫn còn giòn. Chả giò cũng tự làm ở nhà. Bây giờ ăn thêm miếng chả giò nữa, nó đủ. Chả giò hơi bị mềm. Chả giò nãy giờ để Trinh chan nước mắm nó ngấm. Bên trong bùi có nhân đậu xanh.
chả giò rế nhưng mà nó không được giòn. Trinh nghĩ là nó giòn nhưng mà cuối cùng nó không giòn. Nó mà cái bánh tôm nó hơi giòn là bánh tôm này nó có màu xanh nha. Rồi, nói chung là 33.000 nhưng mà rất là nhiều, thật sự rất là nhiều luôn nha. Cả nhà thấy bánh cuốn không, nhiều lắm luôn nè. Đó. Bánh tôm cũng nhiều, bánh tôm tới 4-5 miếng luôn, chả là 1, 2, 3, 4 miếng luôn, là một cái cục nem nữa. Phần này 33.000 thì tương đối là mềm nha cả nhà, không mắc. Còn bây giờ thì chắc là Trinh sẽ ăn tiếp cái phần bánh cuốn này đây. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian theo dõi cái clip của Trinh nha. Nếu được thì cả nhà yêu thương Trinh cho Trinh xin một cái bình luận bên dưới nha. Còn bây giờ thì Trinh xin chào và hẹn gặp lại nha. Vâng.